sẽ đấy bằng môi dương sạch này này hay này nhưng miền với tổ thay to bia với to đặc biệt là kèm tu với tổ cha nó để sao bị sang nhầm tích thì muốn bà linh dương thời châu ở bộ miền sang nhầm tích chẳng nhưng mày tha từ với tổ một tiết làm bấy đầu hiện như chùa của mọi đặc nghĩa cứ hoàn dương chất châu lửa hôm nay ní bà lên mà chẳng có ai tập bài lên với những trường vớiจะอำเภออันนี้จะบอกยังทางโจอาระบมไอ้ออกมาออกมาทำที่นี่อันดีไอไอ้ช่วยบอกผมองค์กล้าพาชีอักเมียนการไปนี่ดีแบบนี้ได้จะยังดักลิงวิจิตยังมันเธอวิจารณ์แบบวิลเบียบจะลายอันนี้จำโจทำมือได้แล้วยังโจแต่ข้างคำนี้อันดีไอนี่วิจัยมาเยอะยังออกจะหอมาตัวพี่แท้ร้านMTPสิสวยเอาไปยืนนับด้วยโจคอมเตอร์แล้วเยอะหนาขนาดคอมเตอร์อีหมดมือคอมเตอร์โอเคเอาคอมเตอร์นี่วินี่นะชีวิตนี่จะโจยมั้งนี่เลยซาชิบะยองเบียร์มีเมมโมรีตัวยังดักแกมาทำไว้นะไปแต่ไอ้บอมไปดิแล้วแต่มาจะยังให้ยังโจไปแทนSD card ไอ้ยังออนติดมาในจำที่ยังตัวแกอันนี้ไอ้ของนี้คือชื่อไฟล์เกมด้วยชื่อมาปอนเกมเชียงแต่จะแสดงยังเธอว่าจะมวยที่เรซ่ามันยังมีตัวปิ๊ยังไม่ได้เกมหันเชิญดิจ้ะอะไรจะทำต่อเยอะยังมือฟูดมัวแต่ไม่ชัวแต่ช่วยเนี่ยฟูดเนี่ยยังฉันไปเลยดิเยอะนี่ใช่ชัวโอเคโจฟูดช่วยฟูดน้องว้าวยังไกลมานี้ฟ้าเนี่ยนายมีนก็ตัวกระดาษท้ายยังฟ้านั้นมาแควanh nó kêu vậy cái lệ bị trâu máu ok dừng mở tới ní pha cái này còn hay dừng thôi đi mà tích lắm má hay dừng anh đi tại mình mua vừa phải pha anh SP nữa dừng đặt nơi theo chế máu ok tập quán nó chào hay dừng mồm xin chém dương quýnh dừng chạy số bí tiết ok anh ấy vì toàn trên mà đấy để thể hiện toàn trở lại nguyên yên thời châu có năng album mà đó ghét ông mà tịch máu vô bị thả SD cho SD DBI từ đấy hay vô bị thả browser SD cardอะไรเจ๊นะเข้าใจยังเจ้าของโหนี่โยเนี่ยฟังแล้วมันได้ขนาดนี้ให้ยังใจโซอันนี้ยังจังโอโต้ยังจังไว้แต่หลายเวียนเลยสิแกชกใจโซยังใจธรรมดาเลยนี่ยังจังแต่หลายเวียนเลยSD card rồi gọi lượm mà xin kiểm to nhóm xong ta lại lượm xin kiểm to ấy cho giờ anh đi hãy dân cho họ má hãy vô ở phía ta start install hãy chế thuộc em với má ok bây giờ lại ta đánh những số bi tiết này chơi màu yên châu khăn quá ok ấp như đấy được mà để lòng thấy yên chơi giả sâu ai làm sao thì đạp bộ đi mới má làm bây cầm nào bia đi đạp đưa dòng tên với cái nào để chán đấy đạp đạp pi này tên lại sâu ở là bó hai lên là xịt nem trên sâu là pi tới bà này giờ
thì tầm mới chết bật chẳng thi đang sân lừa trộn phần như chết hôm như thằng lừa hãy giờ bật đi sân đó thế này cái dân ta đi từ lại ứng đồ chỗ thông kèm thi này yên tại chỗ vẫn là bông từ đáy thì mới cho cảm thấy rằng từ đáy hãy ố cho hổn rồi bị tha nghĩ ra trong TP nâng từ đáy hãy dừng bột mở không tới vào đó tiết ok chẳng dân nói dân cho lại FB cho bây giờ chụp từ đáy hãy tầm mơ đi vì ta rôn đi nhưng cho cháu mới sang chỉ miền bị làm tới giờ hay phải cả tôi là chúng muốn ăn của bạn đấy cho cháu nó máu đi bấm như này được không ở lấy nó trong tôi cả ồ kẻ đi mùi cháu ok chào chấn mong bơm xin kèm nhân quýnh chứ chơi phục bí hay châu khăn cảm thấy kẻ nó máu ok để xa kẻ giống như tầm mùi đấy trong quy luật mà tầm mùi đấy đi hoặc sự buồn trip mình mà thật khoan lên nè để nó chọc chẳng biết ổn nó nhưng mà tập hoàn hằng thấy iPhone cho là mà tu sna bài cho liệt liệt